Xin chào các bạn. Hàng năm vào mùa rau cải thì mình hay đổ bánh xèo ngoài trời. Năm ngoái vì má mình bị bệnh, mình không có cái đầu óc để làm việc gì. Năm nay thì vẫn là món bánh xèo Quảng Nam lai căng, vì mình xài thêm nước cốt dừa và không dùng bánh tráng để cúng mà dùng lá cải cây. Mình luôn tìm cách đơn giản hóa công thức, khoản nào mà làm được thì mình đã tự làm, không mua đồ làm sẵn. Chỉ xài phụ gia khi không có là không được. Cho nên công thức pha bột của mình rất là đơn giản, mà bánh xèo thì giòn rụm. Bây giờ mình mời các bạn theo dõi cách làm bánh xèo của mình. Trên màn hình thì các bạn thấy nhiều tôm, nhiều thịt, nhưng mà mình chỉ đưa công thức của bạn là 500g tôm và 500g thịt, bởi vì thịt mình làm nó dư, tôm cũng dư luôn. Mình sẽ đổ vô nồi là 750g nước. Tôm thì mình để nguyên vỏ, chỉ rút chỉ lưng thôi, rửa muối giấm cho sạch sẽ. Rồi còn thịt ba chỉ á, thì mình cắt mỏng ra, mình không có luộc, mình chỉ luộc cái miếng thịt nguyên đó. Mình cho vô cái nồi nước đã sôi rồi 1 muỗng cà phê muối. Cái nước này mình giữ lại để mình pha bột, và mình cũng tận dụng cái nước sôi còn nóng đó luôn. Bây giờ mình cho thịt vô luộc. Cái phần thịt này là phần thịt nó sau này mình không có dùng, nhưng mà nếu mà bạn muốn dùng cái thịt để mà đốt bánh xèo có nhiều người họ không có muốn cái miếng bánh xèo nó bị ướt thành ra mình luộc cái mình xắt, và khi mà luộc mình xắt như vậy thì cái miếng thịt nó thẳng, và bỏ vô chảo thì nó nhanh hơn. Chứ mình để miếng thịt như miếng ba chỉ của mình làm khi mình bỏ vô nó lâu mình phải trải miếng thịt ra cho nó thẳng, và nó thịt dĩ nhiên là thịt tươi thì nó còn nước bánh nó cũng có ảnh hưởng một phần. Tôm nhỏ thì mình sau này mình không có lột vỏ, mình để nguyên như vậy, mình chỉ rút chỉ lưng thôi. Còn tôm lớn mình sẽ lột vỏ và mình cắt làm đôi ra, làm đôi theo cái chiều mỏng chiều dày Tôm thì nói chung là không có luộc chín lắm, chỉ nó khi mà nó chuyển sang màu đỏ là mình vớt nó ra. Bạn có thể, nếu mà bạn không thích muốn ăn tôm còn nguyên tươi thì các bạn có thể là không có luộc. Rồi phần tôm thịt thì mình để qua một bên. Bây giờ mình phần bột này là 600g bột với lại 600g nước. Nếu mà các bạn không có gạo ngâm xay như mình, bạn đổ nước vô thì bạn ngâm đến khi nào 600 gạo đó mà ngâm đến khi mình gạn cái nước, còn lại 1.200 là vừa. Tức là trong đó có 600 bột gạo, có 600 nước. Bây giờ mình sẽ đổ vô là 100g bột năng. Mình sẽ để công thức ở phần mô tả về cái làm gạo ngâm xay, nếu mà các bạn thích ngâm gạo mà xay như mình đó. Mình trộn cho nó đều xong mình để đó. Còn các bạn mà ngâm gạo thì mình ngâm gạo xay thì ít nhất là 24 tiếng đồng hồ ngâm gạo, rồi sau đó mình xay xong mình cũng ngâm cũng cỡ 24 tiếng đồng hồ nữa. Bây giờ thì mình sau khi mình cho bột năng vào rồi thì cái nước này mình cũng canh xong nó vừa nóng vừa sôi. Mình vớt tôm ra rồi thì mình lấy cái nước sôi đó mình đổ vô cái bột này. Mình làm bánh xèo này, có nhiều người mình thấy họ làm bánh xèo họ lại dùng nước lạnh, mà mình sau khi mình tìm hiểu mình thấy thì mình thấy nên lấy trùng bằng cái nước này thì nó giúp cho cái bánh xèo mình nó giòn hơn. Bây giờ mình cho vô là 400ml nước cốt dừa trong cái lon đó, nhưng mà vì cái mùa nãy trong nhà nó vẫn còn lạnh nó đặc thành ra mình sang ra cái ly để mình bỏ microwave cho nó, cái miếng mà đen đen ở trong cái nồi đó là miếng hành nhỏ chứ không phải cái con gì. Mình cho vô 2 muỗng cà phê bột nghệ. Cái muỗng này nhỏ xíu rồi, mình nhỏ hơn muỗng cà phê
Bạn cho vô từ từ rồi bạn coi cái màu của nó hơi vàng là được. Cái hành này, cái này chai nó nhỏ, nó cũng thơm lắm. Còn mà không thì các bạn xài hành lá thường, cỡ 1/4 hay nửa cốc. Bây giờ mình cho vô nửa muỗng cà phê muối. Các bạn để ý mình để cái bột này là 30 phút. Mình nhắc lại nha, một bột 2,5 nước. Ở đây là 600 tinh bột gạo với là 100 gam bột năng là 700. Như vậy cái số nước mình xài này là trong đó có 600 gam nước mình ngâm gạo ha, bột gạo. Rồi mình sẽ đổ 750 nước là từ cái nước thịt luộc, nước luộc mà thịt heo tôm này, 700 gam nước sôi đó, với lại 400 gam nước từ cái nước cốt dừa cũng tính vô chất lỏng luôn. Tôm thì tôm thịt thì mình cắt như vậy đó, tại vì con tôm này nó to lắm, mình luộc lại nó teo vậy chứ nó to lắm, mà mình để vô cái bánh nó cộm, thành ra mình cắt bớt ra. Nếu mà bạn muốn bỏ nhiều thì mình bỏ dày lên thôi, bỏ nhiều lên. Hành tây mình sẽ xài một củ để mình bào mỏng ra để bỏ vô cho nó thơm. Giá thì mình làm 100 gram giá ra đậu xanh á, mình làm ra chưa tới 1/4, thành ra có chút xíu giá. Rồi một củ cà rốt mình bào để cho có màu mè cho vui. Rau sống thì ở ngoài vườn có gì mình nhổ hết vô, cải, rau húng, ngò, diếp cá, rau răm, cái gì ngoài vườn có vừa ló lên là mình nhổ cổ nó vô là hết á. Nước mắm mình cũng làm sẵn, nhưng mà nước mắm là mình để công thức ở cuối video á. Rồi bây giờ thì mình bắt đầu vô. Mình xài cái chảo gang. Cái chảo này lợi hại lắm. Đó, bạn coi cái bánh đúc ra nó giòn như là cái gì á. Chỉ có đơn giản vậy thôi, không có bia, không có bột nổi, bột nở, bột cái gì hết trơn á. Mà bạn coi cái bánh nó giòn. Cái phần sau này các bạn có thể coi 1-2 cái mình đổ là được rồi, nhưng mà tại vì mình thích, với lại mình cũng có muốn nói nhiều chuyện trong này, thành ra mình chiếu đi chiếu lại vài cái, không phải là chiếu đi chiếu lại mà chiếu nhiều cái bánh xèo mình đúc. Bạn thấy cách đổ vô dầu thì hơi nhiều phải không? Bắt buộc là phải vậy. Nếu mà mình không có đổ dầu nhiều vô á là bánh sẽ bị cháy và bị xít ở dưới. Bạn thấy cái thịt này là thịt ba rọi á, tại vì mình mua thịt ba rọi mình làm heo bay á thì nó dày, bên cao bên thấp, thì mình cắt ra một miếng bự lắm, rồi mình xắt nó ra. Rồi sẵn đây mình làm bánh xèo luôn. Mình bỏ như vậy là lát mình xếp cái bánh lại nó không cân đối, là bởi vì tôm thịt nó nằm qua ở giữa đó. Bạn nên bỏ nhưng nó nằm 1/2 ở một bên thôi, thì khi mình gấp cái bánh lại nó không bị bể. Và cái chảo này cũng hơi nghiêng, bạn thấy nó nghiêng qua phía bên kia đó, không phải là vì chảo nghiêng mà cái bếp á, thành ra mình phải cầm lên, nó phải lót cái vải, chứ còn cái tay này cầm là nó nóng lắm. Nó vải cái rồi mình lăn cho cái dầu nó. Dầu này là mình xài dầu bơ á, dầu cái trái bơ á, thành ra nhiệt độ nó cao lắm. Mình đúc vậy cái bánh nó mới ngon, để dầu cái nhiệt độ cao đó. Ở ngoài miếng thịt kia mình bỏ muỗng qua bên nữa đó, khi xếp cái là nó rách ra liền à. Thành ra bạn nhớ mình làm 2-3 cái rồi mình mới nhớ sực lại, thành ra mình phải bỏ nó vô bên một bên thôi. Bạn để ý lát mình dỡ cái bánh ra là bánh giòn dữ chưa, nó rất là giòn luôn, mà giòn lâu nữa, giòn lắm. Bạn ăn giống như là, thấy không, mình nói cái miếng thịt bạn nằm đó là mình xếp nó không có ngay ngắn được, thành ra mình phải để nó hoàn toàn qua bên một nửa thôi, đừng có cho nó xâm lấn ở nửa còn lại. Bạn để ý cái bánh có những cái chỗ đen đen đây như vậy là những chỗ đó thiếu dầu á. Đó, bạn dồn cái chảo cái bên bằng phần khô khô đó là dầu nó không có tới, thành ra có nhiều khi mình phải mình
khi mình dỡ ra rồi á, mình hé mình dồn ở dưới đít cái chảo á, mình thấy nó khô thì mình cho thêm dầu vô. Mà cho thêm trước khi nó cháy, chứ cho nó cháy rồi bạn cho thêm vô cũng như không à. Đó, mình đút mần thịt đã sắc sẵn rồi á, luộc chín rồi. Tôm có vỏ là tôm nhỏ mình để nguyên vỏ, bởi vì cái tôm nhỏ này bỏ nguyên vỏ có con tôm nó ngọt lắm. Cái tôm này họ không biết quay coi là tôm ở Thái Lan hay là tôm Việt Nam. Đó, cái này mình để nguyên một bên, mình gỡ là cái miếng nó bằng phẳng đều á. Bánh giòn lắm. Cái bánh xèo mà bạn cầm nằm ngang như vậy nó không cong xuống là biết rồi. Mà phải đổ dầu hơi nhiều à. Mà chấp nhận thôi, ăn bánh xèo là phải chấp nhận vậy. Giống họ, cái bánh này họ còn giống như là deep fry luôn á. Họ bỏ dầu nhiều. Mình thấy hồi xưa mà họ bán ở trong cái chảo trạc trạc này nè, họ đổ dầu ngập luôn, giống như chiên giòn luôn á, chiên ngập dầu á. Được cái chảo mà chảo gan này chiên đã lắm. Cái bánh ra nó nhanh chứ không có lâu. Mình đổ vô cái mình ấy rồi bóc ra cái xay rồi dỡ nắp ra là nó giòn rụm rồi, bạn thấy không? Đó, bây giờ mình mới đổ vô, nhưng mà đổ khi nó đã bị thiếu dầu rồi á. Cái bên này thiếu đó, đến thiếu dầu là nó đen đen liền à. Thêm chút đó, thấy không? Nó đen luôn. Ở bên kia là nó đủ dầu, cái màu đẹp chưa? Còn bên mà thiếu dầu là nó bị đen. Thành ra chịu khó mình có nhiều khi không phải thiếu mà dầu nó bị nghiêng á, nó chảy qua một bên. Nãy giờ đó bạn thấy không? Mình nói chuyện với bạn cũng để các bạn chú ý những cái lưu ý nhỏ nhỏ khi mình đút cái bánh xèo cho nó ngon thôi, chứ còn đâu có cần bia rượu, đâu có cần bột nổi bột cái gì đâu. Mà mình đút 700g bột có rạc là xong liền à. Đó, cái này là cái cuối cùng. Nó ra mình cho nhưng hơi nhiều nó dày lên á. Cái bánh dày quá khó xếp lại. Đẹp dễ sợ. Nhưng mà không bị cháy đó, phần thiếu dầu á. Nước mắm chấm thì 1 chanh 2 đường 3 nước mắm 4 5 6 nước rồi đó, chỉ đơn giản vậy thôi à. Đó là mình nói cái sườn thôi. Còn khi bạn ăn á, thì bạn thấy ví dụ ô chà nó chưa đủ chua thì thêm chút chanh vô. Rồi còn bao giờ mà bạn bán á, thì bạn cũng có kinh nghiệm bán rồi thì cứ là mình điều chỉnh sao mà mình thấy khách nó thấy ngon rồi mình thấy ngon là được. Cái bánh đó bạn thấy mình bẻ một tí xíu thôi mà nhai nó giòn rụm luôn á. Cái này là cũng là nguội rồi đấy nha, chứ không phải là bánh mới. Bánh nguội đó, nó giòn vậy đó kìa. Tại vì chiên giống như deep fry luôn, bỏ nhiều dầu là vậy đó. Thôi cái video của mình chia sẻ cái cách làm bánh xèo. Cái này cũng là miền Trung Lai Nam rồi, nhưng mà chủ yếu là cái khung á, là cái khung miền Trung, chứ khung miền Nam á, là cái chảo giống như cái wok á, nó cong cái đít. Còn cái chảo này chảo bằng đấy. Rồi mình chia sẻ như vậy là xong. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Bye bye.